Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Reinhardt, người duy nhất trong toàn bộ series Re:Zero không thể bị Subaru giết, dù cậu có bỏ ra tới hàng triệu mạng. Anh cũng cùng với Sư là hai người duy nhất ngăn cản được Satella trong trường hợp cô thoát ra khỏi phong ấn. Có thể nói với Re:Zero, chữ Re trong cái tên là dành cho Reinhardt khi anh là tồn tại của thánh thân, là kẻ bất khả xâm phạm, với dòng máu thánh kiếm cùng hàng trăm phước lanh. Thước đo sức mạnh của Re:Zero, Reinhardt là ai và anh ta mạnh mẽ như thế nào? Ngày hôm nay hãy cùng nhau tìm hiểu nhé anh em. Có thể nói xuyên suốt Re:Zero, người ta thường chỉ biết đến Reinhardt là nhân vật thứ chính, là bức tường không thể sụp đổ, để đề cao tinh thần kiên trì đập đá phá tường của Subaru. Tuy nhiên nếu để ý thì mỗi khi Reinhardt xuất hiện, thì đó chắc chắn sẽ xảy ra một sự kiện động trời mà Subaru cùng với đồng bọn không thể giải quyết hoàn chỉnh nếu không có sức mạnh của Reinhardt. Là thanh niên nghiêm túc đi theo tiếng gọi của đảng với danh xưng hiệp sĩ trong các hiệp sĩ và cũng là thánh kiếm đương nhiệm, thế nhưng tuổi thơ của Reinhardt lại có phần bất thường như chính sức mạnh của anh ta. Reinhardt sinh ra trong tộc Astria, một trong hai gia tộc quyền lực nhất Lunica. Lúc 2 tuổi, người mẹ Reinhardt hết mực yêu thương đã rơi vào trạng thái người đẹp ngủ trong rừng, hôn mê vĩnh viễn. Lên 5 tuổi, Reinhardt được mọi người xem là lý do chính khiến bà nội của anh là thánh kiếm đương nhiệm Theresia van Asche thất bại và chết trong một trận chiến. Vì lý do ngay giữa trận chiến, tất cả phước lanh của Theresia bỗng nhiên đột ngột chuyển sang cho Reinhardt. Chứng kiến điều đó, ông nội của anh Wilhelm trút mọi tội lỗi lên đứa cháu và khăn gói bỏ nhà ra đi. Ngôi nhà đầm ấm khi xưa trong phút chốc chỉ còn lại người cha vẫn quan tâm đến Reinhardt. Đáng buồn thay, mối quan hệ của anh với cha cũng xấu đi một cách nghiêm trọng khi ông dần trở thành một kẻ nghiện rượu và bắt đầu đổ lỗi cho Reinhardt về cái chết của Theresia. Năm 8 tuổi, một điều luật có tên là luật Reinhardt ban hành trên toàn thế giới với mục đích cấm Reinhardt Game rời khỏi Lunica. Vì lúc này, với sức mạnh quá vượt trội, Reinhardt đã được coi là một vũ khí hủy diệt hàng loạt và sự xuất hiện của anh ở bất cứ đâu sẽ được xem như một lời tuyên bố chiến tranh. Cũng vì sức mạnh thánh thần ấy, vương triều Lunica buộc Reinhardt phải gia nhập đội cận vệ hoàng gia, biến anh trở thành vũ khí mạnh nhất của vương quốc. Và từ đó cuộc phiêu lưu của Reinhardt với Thánh Fit bắt đầu. Vì là hiện thân của công lý và là anh hùng của thế giới, Reinhardt từ lâu mặc định anh sẽ luôn làm theo những gì thế giới quyết định. Dù trong cuộc chiến với phần còn lại của vũ trụ Re:Zero, chắc chắn Reinhardt sẽ giành chiến thắng. Nếu phân tích kỹ càng sức mạnh của Reinhardt, đó sẽ là một trang sách rất dài, bởi sâu thẳm bên trong thanh niên cao 1m84 kia là hàng loạt những quyền năng mà con người không thể tưởng tượng nổi. Anh sở hữu sức mạnh vật lý thuộc hàng siêu nhân khi có thể nâng vật nặng hơn 6,6 tấn chỉ bằng một tay, tốc độ đạt tầm ánh sáng, thể lực siêu khủng khi có thể đánh nhau với Satella tới già mà không cảm thấy mệt mỏi. Trí tuệ trên mức trung bình nhưng có thể hoàn thành mọi thể loại bài kiểm tra test IQ nhờ trực giác siêu phàm, tài năng thiên bẩm có thể học hỏi nhanh bất cứ thứ gì khi chuyên tâm, cộng với phước lành từ thánh thân giúp Reinhardt từ anh hùng chiến trận trở thành thục nữ thôn quê, thành thục mọi kỹ năng tầm cơ bản đến tầm nâng cao của may vá theo thùa, nấu ăn giật phải đan len chỉ trong nháy mắt. Không những thế, trong các trận chiến, nếu có một chú muỗi nào đó vô tình làm Reinhardt bị thương, các tiểu tinh linh sẽ tự động trị thương cho anh ta, cho dù đó có là những vết thương chí mạng đi nữa. Là thánh sống, trừ nhẫn thuật và thể thuật, Reinhardt tỏ ra là người có duyên với kiếm thuật, võ thuật, kể cả là ảo thuật đi chăng nữa. Nhưng có một điểm rất đáng chú ý là thanh niên này không có duyên với ma thuật, khi cổng mana của anh ta đã vĩnh viễn không thể dùng được. Dù trong trận chiến Reinhardt có thể hấp thụ toàn bộ mana xung quanh và dùng nó để cường hóa thể chất. Khi hấp thụ mana, Reinhardt có thể khiến người khác không thể sử dụng bất kỳ ma thuật nào, mà Re:Zero là thế giới của pháp thuật và kiếm thuật, một người anti-magic, cộng thêm kiếm thuật siêu đẳng thì anh em biết ai là số 1 ở đây rồi đấy. Là thánh kiếm đương nhiệm và cũng là thanh kiếm mạnh nhất trong lịch sử, người ta thường nói Reinhardt đã học kiếm thuật ngay từ trong bụng mẹ, với tài năng đi đường kiếm vô cùng khủng khiếp. Từ lúc 5 tuổi khi lần đầu tiên nhặt được một thanh kiếm, cậu nhóc Reinhardt đã ngay lập tức đánh bại cha mình. Ở lứa tuổi đó anh được nhận định là còn mạnh hơn một hiệp sĩ hoàng gia bình thường. Cũng bởi sức mạnh quá lớn ấy nên mọi vũ khí khi được Reinhardt để mắt tới đều phút chốc tan thành mây khói, vì không thể chịu được uy lực do chính anh ta tạo ra, ngoại trừ long kiếm Reed, vũ khí mạnh nhất vũ trụ Re:Zero. Thứ được xem là do chính tay thần kiếm tạo ra, nó mang trong mình sức mạnh to lớn, có thể gây điên đảo trời đất, và đặc biệt là thanh kiếm này còn có riêng cho mình một ý chí. Chẳng phải ngẫu nhiên giang hồ đồn đại Reed như một cô nàng xinh đẹp, sáng nắng chiều mưa buổi trưa ẩm ướt, cực kỳ chảnh chọe khi chỉ có thánh kiếm mới rút được nó ra khỏi vỏ, mà còn tùy vào đẳng cấp của đối thủ Reed mới xuất đầu lộ diện. Trong cả cuộc đời của mình thì Reinhardt mới chỉ rút long kiếm ra 3 lần, đó là khi đối đầu với Caecilius, Theresia van Astrea
và một người nữa mà tác giả chưa tiết lộ. Thánh kiếm từ lâu được xem như những tạo vật của thánh thần, họ là những người mang trong mình kỹ năng kiếm thuật thượng thừa, có thể lươn lẹo lá lướt từ đầu đến cuối của chiến trường. Tuy nhiên, sức mạnh của thánh kiếm không chỉ đơn thuần như vậy. Theo giang hồ đồn đại thì ở một số đời thánh kiếm, họ còn được thần linh ban cho những phước lành, biến họ trở thành thực thể bất khả xâm phạm. Nói về phước lành, đây được xem như những món quà của thần linh, và những món quà này lại cực kỳ hiếm. Trong 10 triệu đứa trẻ thì chỉ có một đứa nhân phẩm thượng thừa mới sở hữu nhiều hơn một phước lành. Reinhardt có tới hơn 100 phần quà như vậy thì anh em đủ hiểu nhân phẩm của thanh niên này rồi đấy. Phước lành tồn tại như những kỹ năng bị động, nói cách khác, nó sẽ tự động kích hoạt khi người sử dụng đáp ứng đủ điều kiện. Nếu một phước lành mất đi trong trận chiến vì một lý do nào đó, Reinhardt có thể ước lại phước lành khác có quyền năng tương tự. Bên cạnh đó, anh ta còn có thể ước những phước lành mới chưa từng tồn tại. Tuy nhiên đây là một con dao hai lưỡi, bởi thần thánh sẽ có lúc không hiểu được toàn bộ suy nghĩ của con người. Ước Ngọc Trinh lại lòi ra thì nở thì toang anh em ạ. Tớ sẽ liệt kê ra một vài phước lành nhé. Phước lành của thánh kiếm nâng cấp tối đa kỹ năng dùng kiếm của Reinhardt, cho phép anh ta rút long kiếm Raid ra khỏi vỏ, nâng cao kỹ năng chiến đấu của bản thân lên mức tối đa và nắm bắt mọi chuyển động của đối phương. Đồng thời phước lành này sẽ mang đến những tia sáng lơ lửng mà chỉ cần lần theo nó chắc chắn sẽ giết được đối thủ. Phước lành nhanh nhẹn giúp Reinhardt di chuyển với tốc độ siêu phàm, ít nhất là bằng tốc độ âm thanh. Phước lành này có thể hiệu nghiệm với cả thú cưỡi của Reinhardt. Phước lành chủ nhân của thú cưỡi giúp anh ta có thể cưỡi bất kỳ loài động vật nào. Khả năng tránh né mục tiêu, đạn và những đòn tấn công tầm xa không thể đánh trúng Reinhardt. Đó là lý do vì sao khi Elsa ném con dao của mình để giết Reinhardt, nhưng nó lại bay xung quanh và không trúng vào người anh ta. Mũi tên bảo lãnh, bất cứ thứ gì Reinhardt phóng đi như dao kiếm, kể cả dép lao đều trúng vào đối thủ với sát thương cực cao. Khả năng kháng phép, vô hiệu hóa lời nguyền hay hiệu ứng bất lợi ảnh hưởng đến cơ thể. Khả năng tránh các nguyên tố tự nhiên như giảm 80% thiệt hại từ lửa, hấp thụ 80% phép thuật gió của đối phương, giảm 80% thiệt hại từ phép thuật đất, phản xạ lại 80% thiệt hại từ phép thuật nước cho đối phương. Khả năng miễn dịch với bóng tối khi vô hiệu hóa 80% thiệt hại từ phép thuật bóng tối. Khả năng chia sẻ ánh sáng khi 80% phép thuật ánh sáng sẽ chuyển qua mục tiêu khác. Khả năng chủ động, Reinhardt không bao giờ bị dồn vào thế bị động. Anh luôn là người chủ động khơi dậy các cuộc chiến và anh ta sẽ không bao giờ bị tấn công bất ngờ. Bên cạnh đó, Reinhardt còn sở hữu khả năng kháng cự với đợt tấn công đầu tiên. Khi mà bất cứ đợt tấn công đầu tiên nào của một cuộc chiến gây ra và Reinhardt đều trượt, khả năng kháng cự với các đợt tấn công, tất cả các cuộc tấn công thứ hai trở đi và tất cả các cuộc tấn công sau đó nhắm vào cậu đều bị trượt. Phước lành của thời tiết, Reinhardt được tăng sức mạnh khi ở trong mưa, nắng, ban đêm và ban ngày. Chủ nhân của các vật phẩm, biết cách sử dụng tất cả vật phẩm ở bất kỳ thời điểm nào. Phước lành đọc suy nghĩ, có thể hiểu đơn giản những gì người khác đang nghĩ. Khả năng đánh tay không, Reinhardt vẫn rất mạnh cho dù không có vũ khí nào. Phước lành của thần chiến tranh, có thể sử dụng bất kỳ loại vũ khí nào một cách điêu luyện. Phước lành ao hồ, có thể đi trên nước và đi trên mây. Và phước lành của Seth, Reinhardt sẽ không bao giờ bị trời đánh. Kết hợp với ba phước lành này thì tha hồ đi du ngoạn anh em ạ. Trí tuệ về muối, Reinhardt có thể nhận ra muối và đường kể cả khi chúng bị trộn lẫn với nhau. Reinhardt còn có thể trở thành Soma phiên bản Ruggiero khi có thể nấu được mọi món ăn và chúng đều rất ngon. Điêu luyện tất cả phương pháp nấu ăn, có thể thiết kế những trang phục tuyệt vời mà chắc chắn sẽ thành mốt. Chiếc áo anh hay mặc và chiếc váy của Phèo đều do anh thiết kế. Thiên tài trong việc dạy học, khi tất cả những ai theo học Reinhardt đều sẽ thành công trong con đường học tập. Có thể tự luyện tập sức mạnh cho cơ thể mình và cả việc khai thác tối đa tiềm năng của những người khác. Gia hộ phong trừ, Reinhardt sẽ không bị ảnh hưởng bởi gió trong khi chạy. Khả năng miễn dịch, có thể miễn dịch với tất cả các chất độc và bệnh tật kể cả Covid-19. Sức mạnh của máu, khi bị chảy máu, Reinhardt trở nên mạnh hơn. Phước lành của Phượng Hoàng, khi chết, Reinhardt được quyền tiếp tục sống thêm một lần nữa. Hiệu nôm na là có 2 mạng đấy anh em. Trực giác siêu phàm, cho phép anh nhận ra nguy hiểm và các đòn tấn công của kẻ địch. Chuẩn đoán, cho phép Reinhardt nhận biết tất cả phước lành của mọi người xung quanh. Tìm kiếm lối thoát, Reinhardt có thể biết tất cả lối thoát và đó là lý do mà Phèo không bao giờ chạy thoát được khỏi anh ta. Tái tạo thế giới là một kỹ năng siêu bá chỉ có được ở các đấng toàn năng. Khi Reinhardt có thể tái tạo ra những thứ đã bị phá hủy trở lại hình dạng ban đầu. Đây cũng là thứ đã khôi phục lại thế giới sau khi Reinhardt tiêu diệt Puck. Bên cạnh những phước lành trên thì còn rất nhiều phước lành mà kể ra là vô cùng dài dòng. Và bây giờ video của tớ xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe đến giây phút này. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki nhé.